hôm nay tôi đủ rồi, đủ thông minh, đủ khôn ngoan, sáng suốt, hành trình, đủ tháo vát, đủ tài năng, trí tuệ, đủ tự tin kết nối những cuộc tình. Tôi có đủ ý tưởng, phép màu kỳ diệu, đủ tất cả những gì tham chiếu, đủ làm nên kỳ tích cuộc đời, đủ cho tôi và cho toàn nhân loại. Khi tôi đủ làm nhiều hơn thế, khỏe mạnh, giàu có, hạnh phúc tràn trề, thành công, thịnh vượng, thỏa mãn say mê, yêu, được yêu và còn nhiều hơn thế. Tôi đầy đủ, dễ chịu với chính mình, tôi thoải mái, vui vẻ đón bình minh, tôi chào ngày mới trong niềm vui bất tận, và đến với mọi người đầy đủ tự tin. Tôi yêu mọi người với tình yêu cuộc sống, chào mọi người với nụ cười bất tận trên môi, tôi mang ánh sáng với thái độ tuyệt vời, ban tặng cho mọi người và hơn thế nữa. Tôi đọc sách, những quyển sách tích cực, bồi đắp, khuyến khích, khích lệ niềm tin, chia sẻ cho nhau những khúc nhạc tình, yêu và được yêu bởi những người thân thiện. Tôi khích lệ tâm hồn tôi bất tận, gia tăng hạnh phúc cho tốt đẹp cuộc đời, tôi tha thiết làm những điều tốt và sống tốt, tôi đủ, tôi có đủ, tôi làm đủ say mê.